Chào mừng các bạn đến với Lý Sự Hội Quán, nơi chúng ta cùng khám phá những góc nhìn thú vị về cuộc sống qua lăng kính của Phật giáo. Bạn có từng nghĩ tại sao loài khỉ lại được chọn làm một trong 12 con giáp? Và liệu hình tượng khỉ trong Phật giáo có phải chỉ đơn thuần là con vật hiếu động hay ẩn chứa những bài học tâm linh sâu sắc? Ngày hôm nay, chúng ta sẽ đi sâu vào góc nhìn của Phật giáo về người tuổi thân và hình tượng con khỉ, không chỉ để hiểu hơn về chính mình mà còn học cách kiểm soát tâm trí và đạt được sự bình an nội tại. Hãy theo dõi đến cuối bài viết, bởi những điều bạn sắp nghe có thể sẽ thay đổi cách bạn nhìn nhận bản thân và cuộc sống xung quanh. Nếu bạn thấy chủ đề này thú vị, đừng ngần ngại comment, chia sẻ quan điểm cá nhân và ấn like video để giúp chúng tôi tiếp tục mang đến nhiều nội dung giá trị hơn. Người tuổi thân trong mắt Phật giáo. Người tuổi thân trong 12 con giáp nổi bật với sự thông minh, nhanh nhẹn và khả năng thích nghi linh hoạt. Phật giáo nhìn nhận các đặc điểm này như một con dao hai lưỡi. Nếu được kiểm soát đúng cách, trí tuệ và sự khéo léo sẽ là công cụ giúp con người vượt qua khó khăn và đạt được thành công. Nhưng ngược lại, chúng cũng có thể dẫn đến lạc lối trong vòng xoáy của tham lam, sân hận và mê muội. Đặc điểm nổi bật của người tuổi thân: ham học hỏi và khám phá thế giới. Giống như một chú khỉ không ngừng truyền cảnh, người tuổi thân luôn tò mò và khao khát khám phá tri thức. Họ thích học hỏi từ mọi nơi, mọi người và có khả năng tiếp thu nhanh chóng, tạo nên một vốn kiến thức phong phú. Tuy nhiên, sự tò mò này đôi khi khiến họ dễ bị phân tâm, chạy theo quá nhiều thứ mà không tập trung hoàn thành mục tiêu lớn. Năng động, hài hước và truyền cảm hứng. Người tuổi thân thường là trung tâm của sự chú ý nhờ sự duyên dáng và khiếu hài hước của mình. Họ mang lại tiếng cười và niềm vui cho những người xung quanh, tạo nên một bầu không khí tích cực. Nhưng trong ánh hào quang đó, họ có thể vô tình che giấu những cảm xúc tiêu cực, dẫn đến việc ít khi thể hiện sự yếu đuối hay cầu cứu người khác. Độc lập nhưng dễ tự mãn. Người tuổi thân luôn tự hào về khả năng tự thân vận động, không muốn dựa dẫm vào ai. Tuy nhiên, sự độc lập này đi kèm với nguy cơ tự mãn. Họ thường khó chấp nhận lỗi lầm của bản thân và đôi khi coi trọng ý kiến của mình hơn người khác. Đây chính là một bài học lớn từ Phật giáo. Sự khiêm tốn và lòng biết ơn là chìa khóa để hoàn thiện bản thân. Góc nhìn Phật giáo về tính cách người tuổi thân. Phật giáo không phán xét những đặc điểm trên là tốt hay xấu. Thay vào đó, giáo lý nhà Phật khuyến khích mỗi người nhận diện những ưu điểm và hạn chế của mình, từ đó rèn luyện tâm trí và hành vi để đạt đến sự cân bằng. Với người tuổi thân, bài học quan trọng nhất nằm ở việc biết kiểm soát sự hiếu động và không để trí tuệ của mình bị lạc hướng bởi những cám dỗ ngắn hạn. Ví dụ, tính cách năng động và hài hước của họ nếu không được tiết chế có thể dẫn đến sự thiếu nghiêm túc trong công việc. Ngược lại, nếu biết cách sử dụng sự nhanh nhẹn này để hỗ trợ người khác, họ có thể trở thành nguồn cảm hứng mạnh mẽ cho cộng đồng. Tương tự, sự độc lập là một lợi thế lớn, nhưng chỉ khi họ học được cách tiếp thu ý kiến và hợp tác, trí tuệ của họ mới thực sự được phát huy tối đa. Phật giáo cũng nhấn mạnh rằng sự hiếu động của người tuổi thân có thể là một biểu hiện của tâm trí bất ổn, một trạng thái mà tâm trí luôn dao động, khó tập trung vào hiện tại. Đức Phật từng dạy rằng, những người như vậy cần thực hành thiền định và tỉnh thức để thuần hóa chú khỉ bên trong. Khi tâm trí tĩnh lặng, người tuổi thân có thể sử dụng sự thông minh bẩm sinh của mình để tạo ra những giá trị bền vững cho bản thân và xã hội. Hình tượng con khỉ trong giáo lý Phật giáo. Tâm viên ý mã, tâm trí bất an và cách kiểm soát. Trong Phật giáo, khỉ được dùng làm hình tượng để diễn tả tâm trí con người, với đặc tính không ngừng dao động, nhảy từ suy nghĩ này sang suy nghĩ khác, giống như chú khỉ liên tục truyền cảnh. Câu thành ngữ tâm viên ý mã xuất hiện để minh họa trạng thái tâm bất ổn khi tâm trí như khỉ và ý chí như ngựa, luôn trong trạng thái chuyển động, không bao giờ ngừng nghỉ. Điều này giải thích vì sao nhiều người thường xuyên cảm thấy lo âu, mất tập trung và khó kiểm soát cảm xúc. Khi tâm viên của chúng ta mất kiểm soát, nó dẫn dắt ý chí, ý mã, chạy theo những ham muốn vô tận, khiến chúng ta dễ rơi vào vòng xoáy của tham lam, sân hận và si mê. Đây chính là nguyên nhân sâu xa của khổ đau trong cuộc đời. Phật giáo dạy rằng chỉ khi chúng ta học cách thuần hóa chú khỉ trong tâm, chúng ta mới có thể sống trong trạng thái an lạc thực sự. Thiền định và tỉnh thức là những công cụ hiệu quả để đưa tâm trí quay về hiện tại, giải thoát con người khỏi những loạn động nội tâm. Chúng không chỉ giúp chúng ta tìm thấy bình an, mà còn mở ra con đường để phát triển trí tuệ và từ bi. Ví dụ thực tế, bạn có bao giờ bị cuốn theo những suy nghĩ không hồi kết? Có khi nào tâm trí bạn lạc lối, mải mê lo nghĩ về tương lai hay hối tiếc quá khứ?
đó chính là tâm viên ý mã đang dẫn dắt bạn. Phật giáo nhắc nhở chúng ta rằng, thay vì để tâm trí tự do nhảy múa, hãy tập trung hít thở và quan sát những suy nghĩ đó một cách tỉnh thức. Bạn sẽ dần cảm nhận được sự yên bình ngay cả giữa những ồn ào của cuộc sống. Tôn Ngộ Không biểu tượng của trí tuệ và sự thuần hóa tâm trí. Nhân vật Tôn Ngộ Không trong tác phẩm Tây Du Ký là một hình tượng đặc biệt gắn liền với hình ảnh con khỉ. Tuy là một nhân vật văn học, Tôn Ngộ Không lại mang ý nghĩa tâm linh sâu sắc trong Phật giáo và văn hóa phương Đông. Hình tượng này không chỉ đại diện cho trí thông minh, mà còn cho hành trình tự chiến thắng nội tâm để đạt được giác ngộ. Trong câu chuyện, Ngộ Không sở hữu trí tuệ sắc bén và sức mạnh vô song, nhưng vì không kiểm soát được bản thân, chú đã gây ra hàng loạt rắc rối. Chỉ khi Đường Tăng đội lên đầu Ngộ Không chiếc vòng kim cô, nhân vật này mới dần học được cách kiểm soát tính cách ngỗ ngược và sử dụng năng lực của mình để phục vụ mục tiêu cao cả là thỉnh kinh. Vòng kim cô ở đây tượng trưng cho giới luật và đạo đức, là khuôn khổ giúp con người giữ được trí tuệ và sức mạnh của mình trên con đường đúng đắn. Phật giáo dạy rằng trí tuệ, dù có vĩ đại đến đâu, nếu không được dẫn dắt bởi đạo đức sẽ trở thành mối nguy hại lớn lao. Thực tế, nhiều cá nhân thông minh nhưng thiếu đạo đức đã sử dụng trí tuệ để tạo ra xung đột, gây tổn hại cho người khác và chính bản thân mình. Ví dụ, những phát minh khoa học như bom hạt nhân là minh chứng rõ ràng. Trí tuệ vượt trội đã tạo ra một công cụ mạnh mẽ, nhưng nếu không đặt trong khuôn khổ đạo đức, nó chỉ mang lại sự hủy diệt. 6 pháp lục hòa, kiểm soát chú khỉ trong tâm. Trong giáo lý Phật giáo, 6 pháp lục hòa được Đức Phật đưa ra như một phương pháp thuần hóa tâm khỉ, tượng trưng cho tâm trí không ngừng dao động, nhảy từ suy nghĩ này sang suy nghĩ khác. Đây không chỉ là nguyên tắc giúp kiểm soát tâm trí cá nhân mà còn là kim chỉ nam để xây dựng sự hòa hợp và an lạc trong gia đình, cộng đồng và xã hội. 1. Thân hòa đồng trụ sống hòa thuận và nhường nhịn. Pháp này nhấn mạnh tầm quan trọng của việc chia sẻ không gian sống và đối xử với nhau bằng sự nhường nhịn. Khi biết giảm bớt cái tôi và không tranh giành quyền lợi, con người sẽ tạo ra một môi trường sống hài hòa. Trong gia đình hay nơi làm việc, sự nhường nhịn giúp giảm thiểu xung đột và mang lại cảm giác dễ chịu cho mọi người. 2. Khẩu hòa vô tranh, xây dựng bằng lời nói. Lời nói có sức mạnh lớn lao, có thể gắn kết hoặc phá vỡ mối quan hệ. Khẩu hòa vô tranh khuyến khích chúng ta sử dụng lời nói thiện lành, xây dựng thay vì tranh cãi hay chỉ trích. Một lời nói tử tế có thể hàn gắn, trong khi lời cay nghiệt lại gây tổn thương sâu sắc. Trong nhiều trường hợp, im lặng chính là cách giữ gìn sự hòa hợp. 3. Ý hòa đồng duyệt, tôn trọng ý kiến khác biệt. Mỗi người đều có suy nghĩ và quan điểm riêng, nhưng sự dung hòa khác biệt mới là chìa khóa tạo nên đoàn kết. Ý hòa đồng duyệt khuyến khích mọi người lắng nghe, tôn trọng ý kiến của nhau và cùng tìm ra giải pháp đáp ứng lợi ích chung. Nguyên tắc này tạo nên nền tảng vững chắc cho sự đồng thuận và giảm thiểu mâu thuẫn trong cộng đồng. 4. Kiến hòa đồng giải, chia sẻ tri thức. Phật giáo luôn khuyến khích việc trao đổi kiến thức để tất cả mọi người cùng tiến bộ. Kiến hòa đồng giải không chỉ áp dụng trong chùa mà còn trong đời sống hàng ngày, từ công việc đến học tập. Khi tri thức được lan tỏa, nó không chỉ giúp phát triển cá nhân mà còn tạo ra giá trị bền vững cho tập thể. 5. Giới hòa đồng tu, giữ gìn quy tắc chung. Nguyên tắc này nhấn mạnh việc cùng tuân thủ một bộ quy tắc chung trong cộng đồng. Trong Phật giáo, giới luật là nền tảng của sự tu tập, giúp mọi người tránh xa những hành động gây hại. Khi cùng thực hành giới luật, cộng đồng sẽ trở nên thống nhất và hoạt động hiệu quả hơn, giảm thiểu xung đột. 6. Lợi hòa đồng quân, san sẻ công bằng. Lợi hòa đồng quân nhấn mạnh việc chia sẻ lợi ích một cách công bằng. Phật giáo dạy rằng lòng ích kỷ và tham lam là nguyên nhân chính của xung đột. Khi học cách san sẻ, chúng ta không chỉ mang lại lợi ích cho người khác mà còn cảm nhận được niềm vui và sự an lạc. Đây là nền tảng xây dựng lòng từ bi và tinh thần vị tha. Lục hòa không chỉ dành riêng cho các tăng đoàn mà còn có giá trị ứng dụng trong đời sống ngày nay. Trong gia đình, công sở hay xã hội, thực hành lục hòa sẽ giúp giảm thiểu xung đột, gia tăng sự thấu hiểu và tạo ra một môi trường tích cực. Bạn nghĩ sao về 6 pháp lục hòa? Hãy để lại ý kiến trong phần bình luận và ấn like để lan tỏa những giá trị tốt đẹp này nhé. Hãy nhớ rằng, sự an lạc bắt đầu từ việc thuần hóa tâm trí bất an bên trong chúng ta. Con khỉ và cuộc đời, bản chất khổ đau và giải thoát. Phật giáo dạy rằng khổ đau là một phần không thể tránh khỏi trong cuộc sống, một chân lý được Đức Phật gọi là tứ diệu đế. Con khỉ, với bản tính hiếu động, luôn tìm kiếm và đeo bám những điều mới lạ,
trở thành biểu tượng cho những ham muốn và khát khao vô tận của con người. Chính những ham muốn này, khi không được kiểm soát, là nguyên nhân gốc rễ dẫn đến khổ đau. Hình ảnh con khỉ truyền cảnh không ngừng nghỉ giống như tâm trí con người, luôn bị cuốn vào những lo lắng, tham vọng và mộng tưởng. Tâm trí không được thuần hóa dễ khiến chúng ta lạc lối, sống trong vòng xoáy của tham lam, sân hận và si mê. Phật giáo không bảo chúng ta từ bỏ tất cả, mà dạy cách nhận diện và buông bỏ những dục vọng không cần thiết để sống đơn giản, tự tại và an nhiên. Mục tiêu của sự tu tập không phải là từ bỏ thế giới vật chất, mà là học cách sống giản dị và đủ đầy trong sự tỉnh thức. Khi hiểu rõ bản chất của khổ đau, ta có thể từng bước hướng đến niết bàn, trạng thái giải thoát với 4 yếu tố: thường, sự bất biến, không còn dao động trước biến cố; lạc, niềm vui sâu lắng, không phụ thuộc vào ngoại cảnh; ngã, cảm giác làm chủ bản thân; tịnh, sự thanh tịnh trong tâm hồn. Hành trình này giống như việc thuần hóa một chú khỉ hoang dã từ ngỗ ngược, náo loạn đến khi biết ngoan ngoãn và nghe lời. Chỉ khi kiểm soát được tâm trí, chúng ta mới thật sự tự do và tìm thấy hạnh phúc bền vững. Người tuổi thân hay bất kỳ ai cũng đều có thể học hỏi từ hình tượng con khỉ trong Phật giáo. Đó là sự nhắc nhở về việc kiểm soát tâm trí, giữ gìn đạo đức và sống tỉnh thức. Trí tuệ chỉ trở nên hữu ích khi đặt trên nền tảng của lòng từ bi và sự giác ngộ. Cảm ơn bạn đã theo dõi đến đây. Hãy chia sẻ bài học bạn rút ra từ câu chuyện hôm nay và đừng quên ấn like để chúng tôi biết bạn yêu thích nội dung này. Chúc bạn luôn giữ được sự bình an và tỉnh thức trong mọi hoàn cảnh.